To find out, Senju and his colleagues placed 49 kids, aged 7 to 15, in a room with a television. 24 of the test subjects had been diagnosed with autism spectrum disorder. The other 25 were non-autistic kids. Để tìm hiểu, Senju và các đồng nghiệp đã cho 49 trẻ em từ 7 đến 15 tuổi vào một căn phòng có TV. Trong các đối tượng thử nghiệm, 24 trẻ được diagnosed, tức là được chẩn đoán mắc chứng rối loạn phổ tự kỷ, còn 25 trẻ khác thì không. Autism Spectrum Disorder, viết tắt là ASD, có nghĩa là rối loạn phổ tự kỷ. Đây là một loạt các rối loạn tâm thần thuộc loại rối loạn thần kinh, tự kỷ và hội chứng Asperger.